Good morning, everyone. Xin chào quý vị. Thomas, you made it. We have a precept class after lunch, so my talk here I have to be on time today. We should finish by 10 o'clock, do the lunch ceremony, and then go to lunch. In the class, precept class is from 11:30 to 12:30. Ngày nay mình hơi bận rộn một tí. Sẽ có lớp dạy ngũ giới từ 11 giờ rưỡi tới 12 giờ rưỡi. Thành ra mình sẽ phải làm đúng giờ một tí, phải 10 giờ phải xong. Xong 11 giờ rưỡi xong rồi làm lễ để mà đi dùng trưa. Anyone has any questions? Ai có thắc mắc gì không? 法师说今天有那个五戒的课，在午斋之后，所以早上的开示会到10点，然后午斋之后是11点半开始，是不是？11点。有没有什么问题？ không có thắc mắc gì hết. Okay. Then let me ask you a question. What does it mean to be human? Tôi hỏi quý vị, tôi thắc mắc chuyện này. Mình làm người là sao？ 法师问说，我问你们一个问题，做人是什么意思？ Yes, Thomas. What does it mean to be human? What do the Zen people tell you? Speak quickly, because I only have half an hour. I want to finish this. And don't ask me too many questions, okay? Ngày nay mình có nửa tiếng, mình phải nói lẹ lẹ, đừng có hỏi tôi nhiều quá. Yes. What? Desire for what? Sex? Okay. What does it mean to be human? Besides making money and getting rich and getting famous, what else is there? Ngoài ra làm người á là ai cũng có cái khái niệm á, mình đi vào học trường học hay là đi sống á, để mình muốn làm giàu, muốn nổi tiếng. Ngoài hai cái đó có gì khác nữa không? What does it mean to be human? Have you thought about it? Faith? What does it mean to be human? Yes, you. Yes. You come to my assembly and look at you, then you're in trouble. What does it mean to be human? Can make decisions. What kind of decisions? Doing the right things, right? Doing the right things. So what are the right things for human beings to do? Cô nói á là con người mình có cái lý trí, thành mình phải dùng cái lý trí đó để mà làm những cái việc đúng. Thì việc đúng là việc gì? 他说人有善恶，所以要做对的事情吗？ So we have a logic, we have thinking, we're rational beings. Therefore, according to faith, we're supposed to use our brains, our minds to do the right things. And the question is, what are the right things we're supposed to be doing? 我们应该要有这个。Wait a minute. All of you are mature people except for the young baby there, and you don't even know how to be a human being. We have a Zen practitioner here for over 10 years. He does not even know what being a human being means. Wait a minute. Yes. Yes, Phương. Trả nghiệp, she says, pay back your debts. We're getting close. We're getting close. Right direction. Đúng. Very close. 他说要还你的债。 Okay. What kind of debts? Nợ cái gì?
法师问说什么样的在呢？ Yeah? Anyone? Nợ cái gì? Because I talked to someone yesterday and she told me, Master, I'm so confused. I don't know what to do. 法师说他跟某一个人讲话，然后那个人昨天说，他说我很困惑，我不知道该怎么办。So I asked her, what is the most important things in your life you're supposed to be doing? Roberta, what is the most important thing in life that you should be doing? Oh, being kind, not hurting anyone. Okay. Yeah, I agree with that. Okay. 所以法师问那个人说，那你觉得做人最重要的事情是什么？那 Roberta 就说就是要对大家都很善良，然后 Let me ask you this. You know, we hear this a lot when you talk to people out there, especially your teachers and your gurus. They say being human is to seek happiness. Nói chuyện với người ta thường mấy thầy giáo, mấy cái người thầy khác đều nói hết đó là làm người tức là mình tìm cái hạnh phúc. You agree with that? 是说很多人说赞成，就是做人就是要快乐。法师问说，你们觉得这样子对吗？这是对的吗？同意吗？ Spiritual practice, what a boring person. He does not go to the temple, but the first day, the second time he goes to the temple, he wants spiritual practice. Spiritual happiness. Okay, now we close. Okay. Cái ông này cũng bao giờ tới chùa hết á, mỗi lần tới chùa lần thứ nhì là bắt đầu đòi tìm hạnh phúc của linh thiêng. You have to stick to the basics. Quý vị thì nhớ cái căn bản. How do you get here? Quý vị nhớ làm sao quý vị tới đây không? Did you forget already? Quý vị quên rồi hả? When you die, in your prior lifetime, when you die, quý vị quên rồi tôi nhắc lại quý vị nghe. I don't want to, I keep my story very short and punchy here because I don't have a lot of time. The last time when you died, quý vị quên rồi đó. Lần trước khi quý vị chết qua đời, you became a ghost. Quý vị thành con quỷ. You became something called the intermediate skandha body. Quý vị thành một cái gọi là cái trung ấm thân. And in that state, you basically are the yin world, belong to the yin world. Trong cái thời gian đó, quý vị là trong cái thế cõi âm. Cõi âm như vậy. During that time period of the 49 days, you live in darkness. Trong cái thời gian đó, phần lớn những cái người trung ấm thân này sống trong cái tối tăm. You lived in cold. You're very cold. You're very hungry. Quý vị lạnh, quý vị đói. You're very frightened. Quý vị sợ sệt. In particular, you have eyes. You open your eyes. You open your eyes wide, and you can't see anything. It's just everything is so dark around. Nhất là quý vị nhớ hiện bây giờ mình đang sống bây giờ, cái nhãn quan mình quan trọng như vậy. Mình phải thấy, okay? Không thấy mình khó chịu vậy sao? Lúc mình qua trung ấm thân này, khi mình mở mắt to ra, mình không thấy được vậy, nó tối không được, nó tối tăm, hoàn toàn tối mịt. Yes, Amy, go ahead before you forget. 他是说，当你们忘记你们来这边的目的是什么，就是当你上一世去世的时候，你变成这个中阴身。然后在这段时间呢，是非常的，那边是非常的，你在一个很黑暗的地方，然后
不知道说看不到什么，不知道该怎么做。Okay, and you're besieged, you're pursued by your past creditors. Lúc đó cái vị đang bị mấy cái nợ cũ đó, mấy cái chủ nợ cũ đó nó tới nó dí mà chạy không được, không biết đường nào mà chạy phía nào cũng bị nó dí hết. Wherever you turn, you're still surrounded by your creditors, your past creditors. It's frightening, and you can't see where you're going. And then something happened. Do you remember? Anyone remember? 而这个你在那个阶段的时候，你是被你的冤亲债主包围着，然后是非常可怕的。然后就在这时候呢，你们记得发生了什么事吗？记得吗？路径，你记得吗？不会。对，只是知道。All of a sudden, you see light. đột nhiên quý vị thấy ánh sáng. You see a flashlight. And naturally, you want to go to that light immediately. Thì lúc đó cái tâm quý vị nó phát cái tâm, cái lòng muốn tới gặp ánh sáng. Because you want to go see. Because you're able to see for the first time. So you're naturally drawn to that light. Thì quý vị thấy ánh sáng về tự động, bị kéo, bị thu hút vào cái ánh sáng, mới muốn tới ánh sáng đó. So even though the light can be millions of miles away, you're there in just one instant. Mặc dù cái ánh sáng đó nó cách quý vị, nó xa quý vị cả triệu, cả tỷ miles. Trong một tức tốc một cái quý vị tới ngay lập tức. 所以说在那个时候你会看到一个亮，一个光，那你马上就会你马上就会想要去那个光的地方。What is that light? Yeah. 那个光是什么？ What is that light? Do you know? Anyone knows? Tôi biết cái ánh sáng là cái gì không? Có ai nhớ không? 是跟那个有缘的，对，就冲到那个地方去。是谁？跟谁？你的父母。对。你的父母。Thì lúc đó cái ánh sáng đó nó từ cha mẹ mình nó phát ra. Thì mình thấy ánh sáng đó, mình tức tốc mình tới mình nhập vào ánh sáng đó thì mình được mẹ mình thọ thai. This is when your mother is pregnant with you. You forgot already, right? Ai cũng quên hết, right Thomas? Cái ánh sáng đó là cái người có duyên của mình, cái cha mẹ của mình có duyên của mình, thành ra mình tới, mình được bị thu hút tới gặp tới cái người cha mẹ mình, thì mẹ mình mới thọ thai mình. Alright? Any questions so far? Yes. I'm talking about you. I'm not talking about your dog. Okay? Don't cause him problem. I don't have a lot of time. The engineer asks, it's assuming you are dog. Ông này ông hỏi là ông chỉ sư ông hỏi là cái này là mình nghĩ là đây là cái trường hợp của con người. Tôi nói chuyện về quý vị chứ mình nói chuyện về con bò ở nhà quý vị. Okay? I'm talking about you here, humans. Okay? So, what is the nature of the conditions of your parents? Cái duyên với cha mình, với cha mẹ mình là cái gì? 法师等nhau. 所以这个缘的根本是什么？本性是什么？ Debts. cha mẹ với mình nợ nhau. 是你的债. Phải không cơ? Giờ bà không làm như mình cứ ôm bà, mình thương bà như thế. Bà không cần làm nhưng mình vẫn thương như thế. Cái đó là nợ. Hiểu không? So for example, your mother doesn't do anything for you, but yet you still love anyway, or love her anyway, no matter what she does. So that means you owe her. So your son does nothing for you but gives you grief. You still love him anyway. Okay? You owe your son. Do we agree on that? Ai rõ ràng không?
Mặc dù mẹ mình làm gì mình cũng thương bả như thường, mà ngồi cũng thương như thường. Con mình nó đầy mình cũng thương nó như thường, mình chịu thôi, là mình nợ. OK。所以法师就说，所以譬如说你的父母就像你的母亲，他什么都不帮你做，但是你还是很爱他，或者是你的儿子，你同样他就只是让你伤心，你还是很爱他，这就是你的债。And therefore, going back to the original question, what does it mean to be human? Rồi trở lại vấn đề cái căn bản, câu hỏi hồi nãy là làm người có nghĩa là gì? 所以回到原本的问题，做人是什么的本意是什么？ I submit to you, from a Buddhist perspective, to be human is to be filial. Về cái quan niệm của Phật giáo, thì Phật giáo cho rằng làm người là phải trả hiếu. Period. 所以从佛教的观点来说，做人就是要孝顺。 Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Yeah, ngồi yên. Yeah. He said, how do you repay how do you practice filial piety? 他问说要怎么样懂得孝顺呢？ That is what bothers me for a long time. Lúc mà tôi học Phật pháp thì trong cái kinh Bồ Tát giới nói là giới là trả hiếu. Thầy tôi cũng nói như vậy, ngài Tiến Hóa ngài cũng nói rằng là tu là phải trả hiếu. Tôi không hiểu, tôi thắc mắc hoài, tôi thắc mắc hơn từ 10 mấy năm trời. Tôi muốn kiếm người hỏi hoài mà không ai trả lời được cho mình hết. Tức dễ sợ lắm. I tell you when I first practiced Buddhism, learned about Buddhism, it bothered me a lot because my teacher and the books say that to practice to be Buddhist is to be filial. And I could not find anyone to explain to me what being filial really means. 法师就说他不知道，他说他刚开始在学佛法的时候，他也很困惑，说到底要怎么样孝顺。 Okay, so anyone wants to help me out? Có ai nghĩ ra anyone have figured out what being filial means? Có ai nghĩ ra biết hiểu được cái trả hiếu là gì chưa? Ai biết làm con người chưa? Okay, question is, what does being filial mean? You only filial to your parents or what? By definition in Buddhism, filiality is that you filial to your parents, your teacher, and your elders. 在佛教定义来说，孝顺就是你要孝順你的父母、你的老師以及長輩。 Có hiếu, mình trả hiếu cho cha mẹ mình, cho thầy mình, với cho những người trưởng lão. Okay, đó là Phật giáo, tinh thần Phật giáo. Yes, next question. Thì không cần trả. Thì còn thầy, cái còn trưởng lão. Okay. Phật giáo không có dễ dàng, không dễ thoát như vậy đâu. Phật giáo bây giờ có nhiều bẫy lắm. She said she has a kind of objection. He says, what if people your parents your mother give birth to you and then she dies and your father deserts you. You don't know who he is. So what do? Then you don't have to pay filiality, and so you still have to pay filiality to your teachers and your elders. You can't get off that cheap, that easy. 他的问题是说，如果你妈妈生下你就走了，然后你又被你爸抛弃的话，那你还是要孝顺吗？那法师说，那当然你还是要孝顺你的老师以及长辈啊，没有这么简单就。Thì cô Phước Từ, cô có thắc mắc.
Nói gì? Okay. So you still have a question that's unanswered here, and 10 more minutes to go. Làm sao trả hiếu bây giờ? Yes. Sao trả hiếu bây giờ? The fundamental responsibility for human beings is to be filial to your parents, your teachers and your elders. Cái căn bản của con người, sống như con người là phải trả hiếu. It's not about getting a job. Okay? It's not about getting rich. Okay? It is about being filial to your parents. 所以说最基本的就是要孝顺。那不是做人不是要要有好的工作，或者是要赚很多钱这样子。All right. Quý vị có chỗ đọc sách nào nói như vậy? Can you read it anywhere in the books? Yes. Zen books? That's right. Buddhist books only. It's fascinating to me that the children are no longer taught that. So we lose the fundamental aspects of being humans. Nếu quý vị tin theo cái tinh thần Phật giáo thì quý vị thấy rằng những cái sách vở, những cái nền giáo dục của mình hiện có ngày hôm nay đó, nó không có dạy, không có chú trọng cái gì báo hiếu nữa. Thành mình mất cái căn bản là người. You spoil your children. Dạy con nuông chiều nó cho nó hư thôi, chứ còn không dạy nó làm người. So you love your children, you send them to the good schools, you pay for their education, and you do not teach them how to be a human being. No wonder they're so unhappy. Nếu quý vị không có cái căn bản của người, quý vị không thể nào có hạnh phúc được. Yes, question. They're not feeling. Cái câu hỏi là nói là cha mẹ đâu có hiếu, xong dạy con có hiếu được. Tại vì đâu có ai dạy cha mẹ mình trả hiếu đâu. But you're wrong. Your prior generations, your parents' generation, they somewhere in the culture, in the Vietnamese culture, because that's where you're from, in Vietnam, that culture still is imbued in filiality. Not in the terms either way explain it, but in Vietnam, in Asia, there's much stronger culture towards something called filiality. Not so much here anymore, okay? Not so much in Europe anymore, only in Asian cultures. All right? This is the superior aspect of Asian culture to me, is that we have the fundamentals. And yet now, when you go to Asian countries in modern days, like Japan and Korea and Vietnam nowadays, they're going away from filiality, okay? They're adopting Western values. They're forsaking the roots and grasping at the branch tips. They forget the fundamentals. And the next generation will be more unhappy. That's what's going to happen. Okay? Now, I have to close it quickly. Yes, translate quickly, my dear. 他问说，在这里有很多的父母亲，他们对小孩子都就是不好，那小孩子怎么可以孝顺他们？那法师就说，那是因为他们自己本身也都不够孝顺。像在亚洲国家的话，这个孝顺的道理比较这个基础比较强，但是在这边就没有在讲这个宣扬这个道理。So how do you become filial? Làm sao trả hiếu bây giờ? Làm hiếu làm sao bây giờ? Yeah.
Ừ. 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 Let me explain to you what filiality means. It's vast, very fast, but the fundamental, the basic step is you try to make your parents happy. 法师就说，法师的解释就是说，基本它是很深的道理，但是基本上就是你要试着让你的父母开心。Cái căn bản của cái trả hiếu nó rộng dễ sợ lắm, nhưng điều cái mà cũng quan trọng nhất, cái mà dễ, cái mà giản dị nhất để mình cố gắng làm cho cha mẹ mình vừa lòng. It's that simple. You try to make your parents happy. You try to please your parents. That's what you do. You find opportunities to please your parents. Mình tìm cái cơ hội để mình làm cha mẹ mình vừa lòng. Nếu mình như vậy thì con cái mình cũng là sẽ báo hiếu lại cho mình. If you like that, you filial, then your children will also be filial. 所以基本上就是找机会让你父母开心。如果你这样做的话，你的小孩子也会跟着效法。Any questions? Ai thắc mắc gì không? Also, no more questions. Very good. Okay. Any questions here? Yes. Yeah. Yeah. Why should we try to please our parents? Let's go back to the fundamentals. Who cares? I don't care about the culture. I'm caring about you, how you feel about it. Okay? That's the bottom line. You do something because cái văn hóa này nó khác, cái văn hóa Tây phương nó khác. Như tôi hỏi căn bản, tại sao mình phải báo hiếu cha mẹ làm cái gì? I tell you why you want to be filial to your parents. Tôi nhắc cái vị này, cái vị mà trả hiếu cho mẹ, cái phần này rất quan trọng. Because when you please your parents, they are happy, you are happier. Cái bí mật là này. Khi mình trả hiếu cho cha mẹ mình, mình làm cha mẹ mình vừa lòng, thì chuyện gì xảy ra? Mình sung sướng. Tâm mình sung sướng. It feels good inside. 法师就说，所以基本上为什么你要让你的父母开心呢？因为当你让他们开心的时候，他们就觉得很快乐很开心，那你呢就觉得更快乐及开心，就是很简单的道理。Anyone disagrees with that? Có ai không đồng ý chỗ đó không? 有没有人不同意的？ Not only are you happy, not only are your parents happy, but the ghosts and spirits around you are also pretty happy, like those here and those there. Không phải riêng chúng ta sung sướng, thỏa mãn, mà cái cha mẹ mình thỏa mãn, và những quỷ thần xung quanh mình cũng sung sướng, nó kính phục mình. They respect you. They become respectful. 法师说，当你这样做的时候，那个你旁边的鬼神呢，也对你尊敬，所以他们也很快乐。Yes, question. Quickly, question, yes. Yeah. That's when you run away from home. Yeah.
It takes wisdom to learn how to make your parents happy. This is why Buddhism, you evolve. You start with the raw form, and then you find a way to make them happier. Okay? So you please them in a way that's beneficial, not in a detrimental way. That's wisdom. Okay? So that's what you have to learn. But the fundamentals still the same. You figure out, come up with ways to make your parents happy. And sometimes wisdom dictates that you may have to make them unhappy first before they can be really happier. You agree with that, Janice? That's wisdom. Okay? 他问说，让他们开心是一个很大概的这个做法，那到底要怎么样做？那法师就说，基本上就是你要有智慧才知道要怎么做。有的时候呢，你可能要先让他们不开心，最後才能讓他們開心。但是基本上就是要你們有這個基本的觀念就對了。Thì có người thắc mắc là nhiều khi làm cha mẹ mình vừa lòng nhưng đều có thể có cái tai hại thì sao? Tôi nói cái đó là bởi cái trí huệ nó quan trọng chỗ đó. Là cái căn bản là mình muốn làm cha mẹ mình vừa lòng nhưng đều nhiều khi cái trí huệ nó cho phép mình rồi trước phải làm cha mẹ mình phật lòng cái đã, rồi sau này cha mẹ mới được hài lòng hơn lúc trước. Ok, đâu gọi là cái trí huệ, đó là mình phải học những cái cách đó. Alright, and let me tell you, I want to close by telling you, or you can bring it up again next week, or if you still want to discuss it, mình có thể tiếp tục nói lần sau nữa nếu như quý vị còn thắc mắc. Giờ tôi nhắc cái chuyện này. The most important accomplishment in life, okay, bar none, is become a Buddha. Nhắc lại quý vị, cái sự thành công lớn nhất trong cuộc đời quý vị mà có thể xảy ra, bất cứ con người nào, bất cứ cái nhân loại, cái loài nào đều là thành Phật. Anyone disagrees with that? Ai không đồng ý chỗ đó không? Did I say the English here? The most important accomplishment is to become a Buddha. There's nothing more important than that in life. I don't care who you are. Okay? 法师说，这个我要跟你们说，人生中最大的这个成就就是成佛。I'm telling you that because I know all of you will become Buddhas. That's why I'm so arrogant. Tôi dám quả quyết như vậy, phán như vậy, tại tôi biết tất cả quý vị sẽ thành Phật. That's what the Buddha says. It's not me. Okay, that's what all the Buddhas are saying. All of you will become Buddhas. I'm only reminding you. Don't forget the most important things. The most important accomplishment you can ever have. The topmost is becoming a Buddha. Okay, and all of you will become Buddhas. So sooner the better. That's all. And the road to becoming a Buddha, the quickest road, is still reality. Chúng ta, cái gì tôi nói, quả quyết quý vị sẽ thành Phật, tại vì Đức Phật ai cũng nói như vậy, là quý vị đã trồng đủ nhân để sạch sẽ thành Phật, chắc chắn sẽ thành Phật. Cái vấn đề là mình muốn thành Phật càng sớm càng tốt. Okay? 法师就说，你们都最后终究都会成佛，那越快越好。那所以说我只是要提醒你们，最大的的事情就是要成佛。Mà con đường mà quan trọng, con đường mà lẹ nhất là thành Phật là con đường trả hiếu. Alright, any questions before I stop? Có một câu hỏi cuối cùng. One last question here. Yes, Lan. Trả hiếu. Không thành một nhân là phải trả hiếu. That's it? No more questions? Yes. Of course, Thomas always has questions.
Like Amy Chua, the battle hymn of the tiger's mother. Have you read the book? Huh? Amy Chua, that Yale law professor who rules with an iron fist and teaches her children like she trains an army. So what's the question? To accomplish, to achieve. Right. Uh-huh. Well, it's more involved than that. I don't think we have enough time to go into that. But basically, the parents are confused. Amy Chua is confused. If you ask me, my personal opinion, I think that Yale professor is screwed up. That's not how you train your children. That's not how you teach your children. You make them so unhappy. You turn them into machines. Because you want them to be something you cannot. You're a failure. That's why you expect your children to succeed. Isn't that right, Randy? If you're a success, you have no expectation in your children. It's only when you fail that you put so much pressure and expectation on your children. Uh-oh. Uh-oh. I'm serious. This is very deeply seated. They are failure. That's why they put so much pressure on their children. Amy Chua is still a failure. She still sees herself as a failure. She can't handle it. She can't handle a failure. So they compensate by forcing the children to achieve. So how can the children help the parents? The parents are beyond help. They should go see a shrink or something. It's not the children's fault. The standards are screwed up. You know, your professors, your teachers are so screwed up. The Amy Chuas of the world are training you guys to become lawyers and are role models for young women like Janice and Amy and so on. And they're confused. They lack the fundamentals. Okay? It's not something we can discuss enough time to discuss, but it's sometimes, so the answer to your question is, what if your parents are so confused? You may want to be unfilial for a while until you can know how to be filial. Serious. If your parents are confused, then I have to listen to them. I didn't dare bring it up. But the ultimate form of filiality, again, from a Buddhist perspective, is to leave the home life. There's nothing more filial than that. The ultimate form of filiality. Cái người ông nói nhắc ra, ông nói tại vì ông là đệ tử Ngài Tiên Hóa, tại ông biết mấy mớm lời hết tất cả. Cái mà trả hiếu tột cao nhất là xuất gia. Leave the home life is the highest form of filial piety. Highest form. Bar none. I'm still trying to figure out myself. I just repeat the words. Okay. Tôi còn chưa hiểu cái đó thực sự nghĩa là gì. Mấy tổ tiên, mấy thầy, mấy sư trưởng đều nói như vậy. Tôi chỉ nhắc lại thôi. Tôi còn chưa hiểu. Highest form. Chinese wisdom. Buddhist wisdom. Cái này là cái trí huệ của Phật giáo. Cái mà quý nhất, cái mà trả hiếu cao nhất là
là xuất gia. Why is that? Biết tại sao? You know why? Các ai biết tại sao? Thứ tư, tại sao vậy? Because when you live the home life, you have no more parents. Thứ nhất, cái vì xuất gia một cái không còn cha mẹ. There's a contradiction here. Huh? You filial to everyone else's parents. Very good, Amy. You have to relinquish, you give up your parents so that you can become filial to all the parents of the world. Cái Phật giáo nó sâu xa dễ sợ. Tại sao Phật giáo nói rằng là xuất gia là mình ly gia cách ái, có nghĩa là sao? Mình không còn cha mẹ nữa. Không còn cha mẹ nữa chưa? Nhắc lại với nhau nha. Cô còn ngượng nghĩ là mẹ tôi không có đâu. Hết rồi. Đừng có tưởng bở. Để bà nói như kệ bà, mấy bà già bà lẩm cẩm đừng nói. Còn hỏi tôi có mẹ không? Không có mẹ. Người xuất gia không có mẹ, không có cha. Người xuất gia phải bỏ cha bỏ mẹ để mà mình có thể trả hiếu với tất cả cha mẹ của chúng sanh. Mình trả hiếu mới được. Còn nếu mình còn lo cho cha mình lo mình tôn trọng cha mẹ, mình hơn người khác thì mình không được công bằng, mình vẫn chưa đủ cái tư cách của người xuất gia. Thành phải chặt hết tất cả để mình mở cái trí huệ, tìm cách để trả hiếu cho tất cả cha mẹ. Bỏ con xuất gia hả? Okay, that's too involved. Can we pick it up next time? Yeah, it's a good question. 所以法师就说出家就是在佛教里面就是所谓的大孝，就是没有可以比他更大的孝顺。那为什么？因为你出家以后你就没有你就等于是没有父母，所以你就必须要孝顺所有其他人的父母，大家的父母。And my answer is it's way too involved. I don't think we have enough time to go into it. It's a very good point. But can we stop here? Ngừng lại ở đây. All right, we have to stop here today. Thank you for coming. We go to lunch. We do the lunch ceremony now. And then remember 11:30 class. Okay, ngừng lại đây.